Vâng, xin chào các bạn, chúng ta đến với cả cặp đấu thứ hai của chúng ta. Trận đấu đầu tiên diễn ra trận đầu tiên của cặp đấu thứ hai, trận đấu diễn ra giữa game thủ JinAir Winwing Roger, chính là rớt màu cam, màu vàng ạ. Vậy gọi là chúng ta nên dùng đây, tôi nghĩ là màu vàng thì chuẩn hơn. Đây là game thủ Bo3 màu đỏ của chúng ta, SKT II Việt. Okay, so you know what Rogue's idea is making me think of Artosis. What? Có thể thấy rằng hiện nay thì hai game thủ của chúng ta trận sẽ là một trận PVG, một trận tốt đấu với cả rớt, phải gọi là một trận đấu chuẩn mực. Nên tôi đánh giá, tôi thì luôn luôn thích trận đấu PVG này, tại vì rằng là tôi thua nhiều quá, cho nên tôi nhìn thấy những trận PVG này tôi phấn khích lắm. Tôi rất sợ các game thủ rớt, tại vì rằng họ có những cái suy nghĩ mà mình không thể nào mình hiểu nổi. Thời điểm nào họ đảo tách một phát coi như là tôi đã xác định méo mồm luôn. Nên thấy rằng hiện nay thì chúng ta ở trên map Catalina. Ôi gì đây? Sợ vẽ cái gì đây? Đây là cái đầu ạ. Đang vẽ cái gì đó liên quan đến bộ não. Không biết là đang miêu tả điều gì tôi cũng chưa hiểu lắm. Hiện nay thì ở phía bên này Rain đang đặt xuống cho mình mỏ 2 rồi. Nếu không nhầm thì Rain đang chơi build Nexus First. Còn ở phía bên của Roger, anh ấy đặt xuống cho mình mỏ 2 rồi, và bây giờ anh bắt đầu đưa cho mình con Ron ra ở vị trí mỏ thứ 3. Có vẻ trận đấu lần này hai game thủ của chúng ta giống như kiểu là phím nhau trước rồi ấy. Cho nên hai anh ấy đặt rất hay, tức là hai anh ấy đều ăn mỏ trước thưa bạn, chẳng có bên nào chờ đợi bên nào mà có thể đặt luôn. Các bạn thấy là hiện nay thì con Pop đang lượn lờ ở đây thưa bạn. Vâng, đã vòng qua phía bên trong mỏ 2 rồi, đang bắt đầu vòng qua phía bên trong bên bay. Bên bay có gì đây? Chúng ta cùng chờ đợi xem nào. Vâng, bên bay trả đây, được rồi. Tôi tưởng chưa có gì thì ra đã có một cái swimming pool vừa đã đặt xuống rồi. Trận đấu này thì Rain biết rằng đối phương cũng đang quyết định lên cho mình 2 mỏ. Như vậy anh ấy hoàn toàn có thể là Marco game trận đấu lần này rồi. Đây sẽ là một trận đấu Marco game theo đúng nghĩa. Team hai bên đều quyết định đặt xuống cho mình Nexus và Hatchery First. Như vậy hai game thủ của chúng ta sẽ đều có một nền kinh tế mạnh mẽ lúc đầu game, và họ có thể sở hữu một lượng quân đội rất là hùng hậu cũng như là đầy đủ upgrade vào khoảng tầm giữa game thưa bạn. Đây cùng chờ đợi xem sau khi game thủ Roger của chúng ta rớt hoàn thành xong, như mình xoay pool này quyết định bóp ra bao nhiêu con rước linh đây. Này thì vẫn chưa có rước linh nào, đang bóp ra 2 queen. Vâng, Bo3 ta vừa đặt xuống mình một pylon ở vị trí góc bên này. Tôi nghĩ chắc là chuẩn bị cancel rồi. Đây sẽ chỉ là một pha thu hút sự chú ý của đối phương thôi. Ngay mỏ thứ 3 hoàn thành xong và đang có khá nhiều drone đưa ra đây. Vâng, sau khi drone sai nơi thì cũng đã cancel luôn pylon rồi. Như vậy sẽ không có việc gì để làm cho pylon cho drone cả. Ở phía này thì Bo3 ta lên cho mình một stalker cũng như là rớt thì đang lên cho mình 4 con rước linh. Đây có thể nói những unit có nhiệm vụ đi scout lúc thời điểm đầu tiên rất quan trọng đây thưa bạn. Đây, cùng chờ đợi xem nào. Hiện nay tôi nhìn thấy rằng là 3 queen đang được mob ra. Phía bên rớt thì đang đưa 4 con rước linh đi đùa theo con Pop ở đây rồi thưa bạn. Vâng, cứ đùa theo nó thôi. Ta cứ đùa theo nó thôi. Thường thì những thời điểm đầu này là các game that was pretty bad. tốt là hay đặt. Oh my. Well, Bao giờ được để cho đối phương đặt pylon loanh quanh mỏ mình cả, cho nên cần phải lùa theo cái con Pop vừa rồi. Cái này ở phía bên này thì game thủ Rain có vẻ là vừa đang định sắp sửa bắt được cái con Overlord này rồi. Vâng, bắt được rồi. Này thì đây là mấy con rước linh vào được bên trong thì đã bị nông dân khởi nghĩa Pop đã dí theo rồi, chết gần hết rồi. Còn đây Stalker đang lượn lờ đây. Tôi nhìn thấy rằng là tôi nhìn thấy rằng mấy con rước linh này chết mất một con nữa rồi. Chạy được không? Ô vâng, chạy rồi. Sentry nó dí theo như thế mà vẫn chạy được rồi, hay nhỉ. Này thì có thấy rằng là kia là nhà Fox cho Bo3. Anh ấy đang đặt thêm cho mình 2 ghét nữa. Nghe tôi nhớ không nhầm thì Bo3 đã có Sematic Core rồi. Cho nên bây giờ chỉ đặt thêm Fox để đặt thêm Canon để win mỏ thôi.
win để không cho đối phương đưa rước linh hay những cái gì đó bất thường, gọi là lớ ngớ đi vào trong mỏ của Bo3 từ bạn. Hai con sentry đã mặc ở vị trí mỏ thứ 2 rồi. Bo3 của chúng ta phải nói hiện nay đang bắt đầu tích số lượng sentry của mình để có thể là ăn mỏ 3 thưa bạn. Cái đánh lần này của Rain tôi cảm thấy anh ấy đang chuẩn bị tích cái sentry để ăn mỏ 3. Với các game thủ cỡ tầm trung của chúng ta thì cái việc mà ăn mỏ 3 bắt buộc sẽ cần phải có những tech unit. Tuy nhiên là đối với các top game thủ như của Hàn Quốc thì họ hoàn toàn thể sử dụng sentry. Bình thường thì tôi nhớ là nó rơi vào khoảng tầm hơn 6 con sentry thì mới có thể ăn được mỏ 3. Tuy nhiên ở đây hiện nay thì Rain mới có khoảng tầm cho mình mới có khoảng tầm 4 con sentry thôi, anh ấy đã quyết định ăn mỏ thứ 3 cho mình rồi. Mình có thể nói là khá tự tin. Thực ra cả hai game thủ của ông ta thì đều biết khá rõ về nhau rồi, cho nên là họ luôn luôn phải đánh một cách hết sức cẩn thận, tức là không bao giờ là chơi gọi là chờ thời điểm để có thể là put sang mỏ đối phương cả, mà cần phải mà cái họ chờ đó là chờ khi mình đủ sức mạnh, mình đủ mạnh và là mình put sang mỏ của đối phương ngay để gọi là giành cho thành lợi thế, chứ không phải để cho đối phương Marco hùng mạnh họ đầy đủ upgrade. Lúc đấy thì rất là rách việc. Nghe các bạn có thể thấy rằng hiện nay bóng đưa sang để scout mỏ của rớt. Bo3 thấy rằng là đối phương vừa mới ăn cho mình thêm 2 nhà ga nữa phía bên trong bên bay. Như vậy thì và nhìn thấy thêm một cái nhà Ro32 nữa. Một cái lượng úi rồi ôi, Bo3 đã đưa quân sang đến vị trí góc bên này rồi. Và sắp sửa tấn công vào vị trí mỏ 3 rồi. Giờ này là móc cho mình thêm 22 con rớt linh nữa để có thể chuẩn bị phòng ngự thưa bạn. Popfield rồi. Quả này thì Queen chết chắc thưa bạn. Xong rồi. Lên ở phía trên bên này rồi. Việc tấn công vào vị trí mỏ thứ 3 thôi. Hiện nay với cái lượng sentry kia thì Bo3 của ta hoàn toàn thể xử lý xong được mấy con rớt linh này. Popfield khá đẹp rồi. 4 Popfield rồi, rớt linh này bị kẹt hoàn toàn ở phía ngoài, không ổn rồi. Rớt linh bên sẽ làm gì? Rớt linh hiện nay đang lùa lại quân đội ở đây của Bo3 của ta và quyết định recall rồi. Ngay lập tức sau khi mà Game cảm thấy rằng đối phương đã đưa quá nhiều rớt linh sang, ngay lập tức anh quyết định recall để bảo vệ lực lượng quân đội của mình. Như vậy nếu tôi không nhầm thì không chưa mất một con sentry nào. Sentry có thể nói là một unit rất là tốn ga và cũng rất là quan trọng của Bo3, mà nếu như mà giữ được hoàn toàn lực lượng sentry thì Bo3 hoàn toàn có thể là có lực lượng để có thể là chơi được lại đối phương nếu như anh ấy giữ được số sentry này. Họ thấy rằng hiện nay quân đội rớt linh sau khi thấy đối phương đưa sentry về nhà, anh cũng rất là cẩn thận các bạn. 8 con sentry đang có ở đây rồi. Với 8 con sentry như vậy thì sẽ là một lượng Popfield cũng như là skin cực kỳ lớn và khiến cho Ro thực sự là cảm thấy lạnh sống lưng khi mà đưa quân đội sang bên mỏ của Bo3. Cho nên tốt nhất là anh ấy cần phải câu, anh ấy phải làm sao mà xử lý càng nhiều sentry của đối phương càng tốt, chứ không phải là dàn quân thật đẹp hay nào cả. Nên tôi nhìn thấy rằng là đây rồi, ui giời, rớt linh lao lên lại nhìn thấy có con giọt đứng kia rồi. Đây Bo3 chuẩn bị tấn công thêm phát nữa chăng? Ui đây rồi, Popfield rồi, vâng, không được rồi, lại đưa quân về rồi. Hiện nay thì rớt đang lên cho mình Swarmhawk, 5 con Swarmhawk đang được mob ra, cùng với đó thì phải nâng cấp cho Locust nữa, một unit được đẻ ra từ Swarmhawk các bạn. Phải gọi là quân sẽ là sắp sửa là quân đội chủ lực chính của rớt đây. Hiện nay rớt đang ôi giời, bắt được pylon rồi. Bo3 đưa quân ra phòng ngự không? Ôi giời, không được rồi, không có được cái pylon này thì sẽ không thể nào mà tấn công được vào vị trí mỏ của đối phương rồi. Đối phương hiện nay đang có hơn như mình 6 con rốt, chưa kể là còn Swarmhawk đang được 4 con nữa. Vâng, rớt đã phá xong pylon ở vị trí phía trên rồi. Còn Bo3 thì cũng ta chả bảo vệ được cái pylon nào cả. Như vậy khả năng thua rất cao. Bây giờ chỉ có chờ mà chuẩn bị recall thôi. Bạn thấy rằng hiện nay quân đội của Bo3 đang bọc lấy đàn sentry khá tốt. Stalker được đứng ở vị trí phía trên. Vâng, Osabella nơi rồi. Ham Warp rồi, Popfield rồi. Bây giờ làm gì đây? Bo3 chơi luôn không? Chơi luôn đối phương không? Rồi chơi luôn, cần phải chơi luôn đối phương. Sentry hiện nay đang hiện nay thì sentry đang đứng ở vị trí sau rồi. Thì đang có vẻ sentry đã sắp sửa hết energy để có thể Popfield thưa bạn. Quân đội Bo3 vẫn đang cố gắng bắt được mấy cái con Swarmhawk ở đây. Sentry vẫn còn khoảng tầm bao nhiêu con kia, tôi nhìn thấy hoặc là 4-5 con ở kia ở vị trí sau này. Tôi đang target toàn là unit thôi chứ không thể vẫn chưa phá nổi cái nhà. Nên một farm linh này để còn vừa bắt được con Swarmhawk nữa rồi. 2 Swarmhawk, 3 Swarmhawk tôi nhớ không nhớ là khoảng tầm 4 con Swarmhawk đã chết trong pha tấn công vừa rồi. Bây giờ sẽ chuyện gì xảy ra đây? Ro đang đều ở đây chơi với cả Stalker, có vẻ Stalker đang quá đông rồi, Sentry không còn nhiều nữa nhưng bây giờ vẫn còn quá nhiều Stalker ở đây. Quân đội của Bo3 lại còn đưa cho mình Warpism lên nữa trên. Ở phía trên rồi xong rồi. Warpism lên nơi Bo3 thể Warp quân trực tiếp lên vị trí phía trên chiến trường rồi. Một pha linh lên, hiện nay Sentry ở vị trí phía sau vẫn còn đang được bảo toàn, thì vẫn còn chỉ một con thôi. Stalker được đẩy lên ở vị trí trên này. Stalker blink toàn tất cả đều là blink Stalker blink chính là unit có thể gọi là counter unit của những cái con rốt này rồi, và quá lợi thế trong Bo3 ra trận đấu này rồi. Bo3 hiện nay đang sắp sửa phá xong vị trí mỏ thứ 3 này. Phá xong mỏ này thì recall không thèm recall. Vâng, thực ra không phải là không thèm mà là chưa kịp recall luôn thì đối phương đã phải gọi GG rồi. Và như vậy là trận đấu đầu tiên của cặp đấu thứ 2 của chúng ta
thì Rain là người giành chiến thắng trong trận đấu này. Và như vậy là tỷ số tạm thời hiện nay đang là 1-0 nghiêng về phía Rain rồi. Sẽ chuẩn bị đến với game đấu thứ hai. Rồi game đấu thứ hai của chúng ta sẽ diễn ra giữa giữa Roger và Rain trên map King Station thưa bạn. Phải nói ra đây là một trận đấu rất dễ dàng cho game thủ Rain của chúng ta. Không biết trận đấu thứ hai còn dễ dàng như vậy nữa không? Đây cùng chờ đợi cho Mi phút nữa thưa bạn.